Giữa lúc xung đột ở Ukraine chưa có chuyển biến tích cực, đồng minh chủ chốt của Nga là Belarus tập trận chuyển từ thời bình sang thời chiến. Ngoại trưởng Nga cảnh báo hậu quả nếu Ukraine không phi quân sự. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Pháp tuyên bố gói viện trợ mới cho Ukraine khi đến Kiev. Ở diễn biến khác, Thủ tướng Kosovo cảnh báo thời gian để các lực lượng NATO hành động đang cạn dần. Cận cảnh tàu chiến Nga-Trung diễn tập bắt giữ tàu ngầm đối phương. Trung Quốc chỉ trích việc Đài Bắc tăng thời hạn nghĩa vụ quân sự. Bộ trưởng Israel dự đoán khả năng tấn công Iran trong 2 hoặc 3 năm tới. Những quy định mới của Trung Quốc về đón du khách quốc tế từ sau 8 tháng 1 năm 2023. Bắc Kinh phản ứng khi Mỹ cân nhắc có biện pháp mới với du khách từ Trung Quốc. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Mến chào quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức nổi bật liên quan đến căng thẳng ở Đông Âu cùng nhiều diễn biến mới trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Đài RT hôm 28 tháng 12 đưa tin, quân đội Belarus đã tiến hành kiểm tra bất ngờ, trong đó có các biện pháp chuyển từ thời bình sang thời chiến tại thủ đô Minsk. Theo Bộ Quốc phòng Belarus, mục tiêu của cuộc tập trận là kiểm tra kiến thức của các binh sĩ và đánh giá hành động của họ khi chuyển sang trạng thái sẵn sàng chiến đấu cao nhất. Cuộc tập trận đã được lên kế hoạch trước. Belarus là đồng minh thân cận của Nga. Vào tháng 10, hai quốc gia đã tuyên bố thành lập một lực lượng quân sự hỗn hợp đóng tại Belarus nhằm củng cố an ninh quốc gia. Nga được cho là đã đồng ý cung cấp 9.000 quân, còn nước chủ nhà Belarus đóng góp 70.000 binh sĩ. Bộ trưởng Quốc phòng Belarus Viktor Krenin thời điểm đó cho biết, Mỹ duy trì khoảng 35.000 quân ở Đông Âu, bao gồm hơn 22.000 quân ở Ba Lan và các nước vùng Baltic. Ông cảnh báo, những đội quân này có thể được huy động để tấn công Belarus. Theo RT, Tổng thống Alexander Lukashenko còn cáo buộc các nước thành viên NATO cũng như Ukraine là mối đe dọa đối với các quốc gia. Đầu tháng này, ông cho biết đã tiếp nhận và triển khai vũ khí tiên tiến từ Nga, bao gồm hệ thống phòng không tầm xa S-400 và tên lửa chiến thuật Iskander. Tuần trước, Belarus đã đưa ra các hạn chế đi lại ở một số khu vực giáp biên giới với Ukraine với lý do căng thẳng gia tăng với quốc gia láng giềng. Minsk cáo buộc Kiev tiến hành khiêu khích ở biên giới. Được biết, Belarus để Nga sử dụng lãnh thổ trong chiến dịch quân sự đặc biệt, nhưng từ chối điều quân tham chiến. Theo NHK, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã cảnh báo rằng Ukraine phải chấp nhận các đề xuất của Nga, nếu không quân đội của họ sẽ giải quyết vấn đề này. Đồng thời, ông còn ám chỉ rằng Nga sẽ tiếp tục chiến dịch quân sự cho đến khi Ukraine chịu đầu hàng. Bình luận của ông được đưa ra trong một cuộc phỏng vấn với hãng thông tấn TASS hôm 27 tháng 12. Cụ thể, Ngoại trưởng tuyên bố, đối phương biết rõ các đề xuất của chúng tôi về phi quân sự hóa các vùng lãnh thổ do Ukraine kiểm soát, đồng thời loại bỏ các mối đe dọa đối với an ninh của Nga. Còn một việc phải làm chấp nhận những đề xuất này một cách thân thiện, nếu không, quân đội Nga sẽ giải quyết vấn đề này. Theo NHK, Viện Nghiên cứu Chiến tranh đã công bố một đánh giá về phát biểu của ông Lavrov, nói rằng Điện Kremlin sẽ tiếp tục theo đuổi một giải pháp quân sự cho đến khi Ukraine chấp nhận các yêu cầu của Nga. Tổ chức còn nhận định các yêu cầu phi quân sự hóa nhằm loại bỏ khả năng chống lại Nga. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky trước đó đã đề xuất một kế hoạch hòa bình gồm 10 điểm, bao gồm việc Nga rút quân khỏi toàn bộ lãnh thổ Ukraine. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov gọi kế hoạch đó là không thực tế và không thỏa đáng. Trong cuộc phỏng vấn phát sóng trên truyền hình ngày 25 tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định sẵn sàng đàm phán với các bên liên quan trong xung đột ở Ukraine. Tuy nhiên, Moscow nhận thấy Kiev và các đồng minh phương Tây không sẵn sàng cho đối thoại. Trong khi đó, Ukraine tiếp tục nhận được hỗ trợ của các nước phương Tây. Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Sébastien Lecornu ngày 28 tháng 12 đã đến thăm Ukraine. Tại cuộc gặp với người đồng cấp Ukraine Oleksiy Reznikov, ông Lecornu cho biết Pháp sẽ cung cấp gói viện trợ bao gồm thiết bị quân sự và một quỹ 200 triệu euro để Ukraine mua vũ khí. Bộ trưởng Pháp nói thêm, việc nước này cung cấp thiết bị quân sự cho Ukraine không làm suy yếu khả năng phòng thủ của Pháp. Đáp lại, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky gửi lời cảm ơn đến phái đoàn Pháp vì đã hỗ trợ Kiev trong cuộc xung đột với Nga. Phát biểu tại cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Pháp, Tổng thống Ukraine cho biết việc ủng hộ máy phát điện cũng như viện trợ tài chính và nhân đạo là một nghĩa cử quan trọng. Nhà lãnh đạo cũng bày tỏ trân trọng đối với các hệ thống vũ khí mà Pháp đã gửi cho Ukraine. Pháp đã gửi số lượng vũ khí ổn định cho Ukraine kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt. Phía Paris cung cấp nhiều loại vũ khí bao gồm pháo tự hành Caesar,
tên lửa chống tăng, tên lửa phòng không Crotale và huấn luyện khoảng 2.000 binh sĩ Ukraine trên đất Pháp. Thủ tướng Kosovo hôm 28 tháng 12 cho biết, lực lượng gìn giữ hòa bình của NATO có đủ thời gian cần thiết để giải quyết tình hình biến động, nhưng thời gian này đang cạn dần. Lập rào chắn trên đường là việc làm bất hợp pháp, không thể chấp nhận được và không thể dung thứ. Thủ tướng Albin Kurti nói trong cuộc họp của chính phủ. Trước đó vào ngày 11 tháng 12, Thủ tướng Kosovo đã yêu cầu sứ mệnh KFOR của NATO dỡ bỏ các chướng ngại vật do người Serbia ở Kosovo dựng lên ở khu vực phía Bắc. Căng thẳng bùng phát sau khi giới chức Kosovo ngày 10 tháng 12 bắt cựu cảnh sát người Serbia, cáo buộc liên quan đến các vụ tấn công nhằm vào cảnh sát người Albania. Sau đó, cộng đồng người Serbia ở Kosovo đã tổ chức biểu tình, dựng rào chắn để phản đối. Kosovo tuyên bố độc lập khỏi Serbia năm 2008, nhưng Belgrade không công nhận và khuyến khích 120.000 người dân tộc Serbia ở Kosovo bất tuân chính quyền Pristina. Đặc biệt, ở phía Bắc Kosovo, người Serbia chiếm đa số và họ xem Belgrade mới là thủ đô của mình. Miền Bắc Kosovo đặc biệt căng thẳng kể từ tháng 11 khi hàng trăm nhân viên người Serbia thuộc lực lượng cảnh sát Kosovo cũng như các cơ quan trong ngành tư pháp đã đồng loạt nghỉ việc. Hành động từ chức của họ nhằm phản đối một quyết định gây tranh cãi của Pristina về cấm người Serbia ở Kosovo tiếp tục sử dụng biển số xe do Belgrade cấp. Sau đó, Kosovo đã rút lại quyết định chính sách này. Tuy nhiên, hàng loạt nhân viên cảnh sát, công tố viên nghỉ việc đã tạo ra khoảng trống an ninh lớn ở Kosovo. Chuyển sang các tình hình ở các khu vực khác. Bộ Quốc phòng Nga hôm thứ Tư ngày 28 tháng 12 thông báo Nga và Trung Quốc vừa hoàn thành cuộc tập trận hải quân chung trên biển Hoa Đông kéo dài một tuần, trong đó bao gồm nội dung phối hợp sử dụng bom chìm để bắt giữ tàu ngầm và nội dung bắn pháo tấn công tàu chiến của đối phương. Tân Hoa Xã cho biết, cuộc tập trận chung Liên hợp trên biển 2022 diễn ra từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 12, có sự tham gia của hạm đội Thái Bình Dương của Nga. Địa điểm tập trận là vùng biển ngoài khơi các thành phố Chusan và Thái Châu thuộc tỉnh Chiết Giang phía đông Trung Quốc. Trong thông báo về cuộc tập trận, Bộ Quốc phòng Nga cho biết các phân đội tàu chiến thuộc hạm đội Thái Bình Dương của Nga và lực lượng hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã hoàn thành tất cả các nhiệm vụ đề ra. Tàu chiến của hai nước với sự hỗ trợ của lực lượng hàng không chống ngầm đã cùng nhau tìm kiếm tàu ngầm của đối thủ giả định và bắn một loạt đạn chìm chống ngầm, thông báo của Nga cho biết. Bộ Quốc phòng ở Moscow cũng công bố video cho thấy một nhóm tàu chiến Nga và Trung Quốc diễn tập trên biển Hoa Đông. Khi đó, các thủy thủ Nga đã trao đổi bằng tiếng quan thoại với các thủy thủ Trung Quốc. Sau đó, tàu Nga khai hỏa loạt tên lửa vào mục tiêu giả định. Theo Reuters, Nga kế thừa và phát triển nhiều công nghệ quân sự đáng gờm từ thời Liên Xô. Trong khi đó, Trung Quốc đã phát triển thần tốc trong lĩnh vực khoa học quân sự, dẫn đầu về một số công nghệ của thế kỷ 21. Nga-Trung đã thắt chặt hợp tác ở nhiều lĩnh vực. Hãng thông tấn TASS của Nga cho biết, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình dự kiến sẽ có cuộc trao đổi với Tổng thống Vladimir Putin trong vài ngày tới. Trung Quốc ngày 27 tháng 12 đã chỉ trích chính quyền ở Đài Bắc vì quyết định gia tăng thời hạn nghĩa vụ quân sự bắt buộc ở hòn đảo từ tháng 4 lên 1 năm. Trước đó vào cùng ngày 27 tháng 12, lãnh đạo Đài Loan bà Thái Anh Văn chủ trì một cuộc họp an ninh và thông báo thời gian thực hiện nghĩa vụ quân sự 4 tháng như hiện nay là không đủ để đáp ứng tình hình diễn biến nhanh chóng và luôn thay đổi như hiện nay. Chúng tôi đã quyết định khôi phục chế độ nghĩa vụ quân sự 1 năm bắt đầu từ năm 2024. Đài Bắc cho biết, quyết định mới được đưa ra do mối đe dọa gia tăng từ Trung Quốc. Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một phần lãnh thổ không thể tách rời và cần sáp nhập bằng mọi giá, kể cả sử dụng vũ lực nếu cần thiết. Đối với động thái mới của Đài Bắc, ông Uông Văn Bân, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc nói trong cuộc họp báo ở Bắc Kinh rằng đấu tranh cho nhiệm vụ vĩ đại để thống nhất quốc gia là điều vô cùng hệ trọng. Ngược lại, chết vì hoạt động đòi ly khai cho Đài Loan sẽ là cái chết hoàn toàn vô nghĩa. Ông Uông ám chỉ Đài Bắc đối xử lĩnh nghĩa vụ ở hòn đảo giống như bia đỡ đạn và tuyên bố rằng chúng tôi tin người dân Đài Loan có nguyên tắc cao, họ sẽ không bị các lực lượng ly khai đòi độc lập của Đài Loan biến thành bia đỡ đạn. Trung Quốc gần đây liên tục tập trận lớn xung quanh Đài Loan, đồng thời gia tăng sức ép về quân sự và kinh tế đối với hòn đảo này. Ở phía bên kia eo biển, chính quyền Đài Loan nhấn mạnh chỉ có 23 triệu dân của hòn đảo mới có thể quyết định tương lai của mình. Đài NHK hôm 29 tháng 12 cho biết, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đang sắp xếp để thăm các quốc gia thành viên nhóm G7 vào tháng tới để thảo luận về hội nghị thượng đỉnh. Sự kiện sẽ diễn ra tại thành phố Hiroshima vào tháng 5 năm 2023. Các nguồn tin chính phủ thông báo, công tác chuẩn bị đang diễn ra dành cho chuyến thăm của ông tới châu Âu và Bắc Mỹ trong tháng 1. Thủ tướng Nhật Bản dự kiến sẽ thảo luận về tình hình ở Ukraine, nguồn cung lương thực, vấn đề giải trừ hạt nhân và biến đổi khí hậu, cùng nhiều vấn đề khác.
Theo NHK, ông muốn tìm kiếm sự gắn kết chặt chẽ hơn giữa các nhà lãnh đạo, cũng như kêu gọi hợp tác để hội nghị thượng đỉnh diễn ra nhanh chóng. Trong cuộc hội đàm với Tổng thống Mỹ Joe Biden, Thủ tướng Kishida dự kiến sẽ thảo luận về việc Nhật Bản sửa đổi các tài liệu quốc phòng quan trọng, cũng như thông báo về chính sách tăng chi tiêu quốc phòng như một công cụ nhằm thắt chặt quan hệ liên minh với Mỹ. Reuters ngày 28 tháng 12 dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Israel cảnh báo nước này có thể tấn công các địa điểm hạt nhân của Iran trong 2 hoặc 3 năm tới. Đây được cho là một bình luận khác thường, chỉ rõ về thời điểm cụ thể. Trong bài phát biểu dành cho các học viên không quân tốt nghiệp, Bộ trưởng Quốc phòng Benny Gantz tuyên bố, trong 2 hoặc 3 năm nữa, các bạn có thể bay trên bầu trời hướng về phía đông và tham gia các cuộc tấn công vào các cơ sở hạt nhân Iran, theo Reuters cho hay. Trong hơn một thập kỷ qua, Israel đã đưa ra nhiều lời đe dọa ngầm tấn công các cơ sở hạt nhân của kẻ thù không đợi trời chung Iran, khi cho rằng chính sách ngoại giao của các cường quốc với Tehran đã đi vào ngõ cụt. Tuy nhiên, một số chuyên gia nghi ngờ Israel có sức mạnh quân sự đủ để gây thiệt hại lâu dài cho các mục tiêu ở Iran, vốn ở khoảng cách xa và được phòng thủ tốt. Theo báo Israel Hayom hôm 25 tháng 12, tình báo quân đội Israel dự báo vào năm 2023, Iran sẽ tiếp tục con đường tiến bộ chậm chạp hiện nay trong lĩnh vực hạt nhân. Iran sẽ chỉ thay đổi chính sách của mình nếu các biện pháp trừng phạt mạnh mẽ được áp dụng đối với nước này. Sau đó Iran có thể quyết định đẩy nhanh quá trình làm giàu uranium trong lĩnh vực quân sự, tờ Israel Hayom cho biết. Đài nhà nước CCTV đưa tin, Cục Quản lý xuất nhập cảnh quốc gia Trung Quốc ngày 27 tháng 12 cho biết, cơ quan này sẽ nối lại việc xử lý đơn xin cấp hộ chiếu phổ thông của công dân cho mục đích du lịch và thăm bạn bè ở nước ngoài, bắt đầu từ ngày 8 tháng 1 năm 2023. Điều này được thực hiện phù hợp với các điều chỉnh của Trung Quốc trong quy định ứng phó COVID-19. Trước đó, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc ngày 26 tháng 12 đã thông báo đã hạ cấp quản lý dịch COVID-19 từ loại A xuống loại B. Căn cứ quyết định nói trên, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Quốc gia Trung Quốc cũng sẽ tiến hành xử lý chứng thực cho cư dân Trung Quốc đại lục đến đặc khu hành chính Hồng Kông với mục đích du lịch và kinh doanh, cũng như sẽ cấp giấy phép xuất nhập cảnh của nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa và giấy phép xuất nhập cảnh cho các khu vực biên giới. Theo CCTV, du lịch xuyên biên giới dự kiến sẽ tăng mạnh trong thời gian tới khi Trung Quốc đang tiếp tục tối ưu hóa các biện pháp kiểm soát COVID-19. Một tuyên bố từ Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 27 tháng 12 cho biết, trong thời gian tới, khách du lịch nước ngoài chỉ cần cung cấp kết quả xét nghiệm âm tính COVID được thực hiện 48 giờ trước khi khởi hành là có thể nhập cảnh vào Trung Quốc. Theo quy định hiện hành, người nhập cảnh vào Trung Quốc phải cách ly 5 ngày tại khách sạn và 3 ngày tại nhà. Trong khi đó, khách du lịch Trung Quốc cũng sắp được du lịch nước ngoài dễ dàng hơn nhờ các biện pháp tối ưu mới. Nhà chức trách khẳng định hoạt động du lịch nước ngoài của công dân Trung Quốc sẽ được tiến hành trật tự, tùy thuộc vào tình hình dịch COVID-19 trên thế giới và năng lực của các dịch vụ nội địa. Theo CCTV, sau các thông báo nói trên, thống kê của 2 website du lịch lớn cho thấy lượt tìm kiếm vé máy bay quốc tế đã tăng gấp 7 lần và lượt tìm kiếm đơn xin thị thực tăng gấp 10 lần. 3 điểm đến nước ngoài được khách du lịch Trung Quốc tìm kiếm nhiều nhất hiện giờ là Nhật Bản, Hàn Quốc và Thái Lan. Theo Reuters, giới chức Mỹ ngày 27 tháng 12 đưa ra văn bản bày tỏ lo ngại về số liệu ca nhiễm COVID-19 ở Trung Quốc và cho biết Washington cân nhắc áp dụng các biện pháp hạn chế đối với du khách đến từ đất nước tỷ dân. Phản ứng với thông tin này, Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm thứ Tư ngày 28 tháng 12 lưu ý, mọi biện pháp về xuất nhập cảnh và hạn chế lây nhiễm COVID-19 đều phải dựa trên cơ sở khoa học. Ông Uông Văn Bân, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc, nói trong cuộc họp báo ngày 28 tháng 12, Trung Quốc luôn tin rằng các biện pháp chống đại dịch của tất cả các quốc gia cần phải khoa học và phù hợp, đồng thời không ảnh hưởng đến hoạt động giao lưu bình thường giữa người dân các nước. Trước khi Mỹ đưa ra thông báo về vấn đề nhập cảnh, chính phủ các nước Nhật Bản, Ấn Độ và Malaysia đã công bố tăng cường các quy định đối với hành khách đến từ Trung Quốc đại lục, viện dẫn sự gia tăng số ca mắc COVID-19 tại nước này. Theo đó, Nhật Bản yêu cầu tất cả các du khách từ Trung Quốc đại lục khi nhập cảnh vào Nhật Bản bắt buộc phải trình kết quả xét nghiệm âm tính COVID-19. Trong khi đó, Malaysia cũng khẳng định sẽ triển khai các biện pháp theo dõi và giám sát bổ sung đối với du khách tới từ Trung Quốc đại lục. Trung Quốc hôm thứ Hai, 26 tháng 12 cho biết, từ ngày 8 tháng 1 năm 2023 sẽ dừng yêu cầu cách ly bắt buộc đối với hành khách quốc tế, mà chỉ yêu cầu trình giấy xét nghiệm âm tính COVID-19 trong vòng 48 giờ trước khi nhập cảnh. Đây là một bước tiến lớn hướng tới nới lỏng các quy định biên giới, vốn được Trung Quốc áp dụng rất nghiêm ngặt từ năm 2020. Theo Reuters, đặc khu trưởng Hồng Kông, ông John Lý Gia Siêu, thông báo thành phố sẽ bãi bỏ hầu hết các quy tắc nghiêm ngặt về COVID-19 từ thứ Năm 29 tháng 12. Ngoại trừ yêu cầu đeo khẩu trang, theo quy định mới, hành khách đến Hồng Kông sẽ không còn phải thực hiện xét nghiệm PCR bắt buộc và thẻ thông hành vaccine trong thành phố cũng sẽ bị hủy bỏ. Phát biểu trong cuộc họp báo ngày 28 tháng 12, ông Lý thông báo như trên và khẳng định thành phố đã đạt tỷ lệ tiêm chủng tương đối cao,
Điều đó đã tạo nên một hàng rào chống dịch bệnh. Hồng Kông cũng có đủ lượng thuốc để chống lại COVID-19 và các nhân viên y tế đã có được kinh nghiệm phong phú trong việc đối mặt với đại dịch. Ông Lý nói thêm, đặc khu Hồng Kông đang đặt mục tiêu mở lại biên giới với Trung Quốc đại lục trước ngày 15 tháng 1 năm 2023 và các cơ quan chức năng phụ trách khu vực biên giới đang làm việc để đảm bảo việc mở cửa trở lại diễn ra trật tự. Ông Lý khẳng định, đây là thời điểm thích hợp để chúng ta làm việc này. Chúng ta đã chuẩn bị trong 6 tháng để mở cửa lại biên giới. Theo Reuters, các hạn chế đi lại giữa Hồng Kông và Trung Quốc đại lục đã được áp dụng vào đầu năm 2020. Việc mở cửa trở lại bị hoãn lại nhiều lần do dịch bệnh tái bùng phát ở đặc khu đại lục. Ngoài ra, theo quy định mới, thẻ thông hành vaccine được Hồng Kông áp dụng từ tháng 2 năm 2022 với yêu cầu người dân phải xuất trình thẻ này ở hầu hết địa điểm công cộng cũng sẽ không còn hiệu lực từ ngày 29 tháng 12. Tương tự, quy định không tụ họp quá 12 người ở nơi công cộng bị bãi bỏ từ ngày 29 tháng 12 hôm nay. Theo Reuters, việc dỡ bỏ hạn chế có thể giúp lượng khách quốc tế đến xứ Cảng Thơm gia tăng vào năm sau. Được biết, trong thời gian dài, nhiều ý kiến đã lo ngại quy định COVID-19 nghiêm ngặt của Hồng Kông có thể làm giảm tính cạnh tranh trung tâm tài chính này. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.